Hey, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Rita. Mình là Ngô Cẩm Ca. Và trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm hoa hồng ghép cánh mix 2 màu nhé. Mình sử dụng giấy nhún Ý 140g cho loại hoa này. Nguyên liệu và dụng cụ thì cũng khá là đơn giản, gồm có số băng keo, chỉ, keo sáp, kéo, cành làm thân và bạn làm sẵn cho mình 2 nhánh lá nhé. Ở đây mình sẽ dùng 3 màu giấy nhún Ý nha các bạn. Màu đậm nhất màu này là 901, mình làm ở lõi. Màu thứ hai là màu nhạt hơn, màu 948 mình dùng ở cánh bên ngoài. Và màu thứ ba là màu xanh lá, màu này mã 965. Bây giờ mình bắt đầu nha. Đầu tiên mình sẽ kéo giãn nhẹ giấy Ý và cắt theo 2 mẫu cánh giống như trong video nha. Bạn đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để luôn luôn biết được khi có clip mới nhất của Rita nhé. Bạn nào vẫn đang xem thì hãy tặng cho mình một like và đừng quên đăng ký kênh để luôn nhận được thông báo về clip mới nhất của Rita nhé các bạn.